Trong tất cả các thiên thần, Lucifer là vị thần vĩ đại nhất mà Chúa đã tạo ra. Nhận thức được vẻ đẹp rực rỡ của mình và nhiều phẩm chất, mà Lucifer cảm thấy cao hơn các thiên thần khác. Và ở một số điểm, thậm chí trên cả Chúa. Lucifer muốn được giống như Chúa nên ông đã tạo ra một ngai vàng cho mình trên các vì sao, và thuyết phục 1/3 các thiên thần gia nhập phe của mình và chiếm lấy thiên đường. Nhưng Lucifer đã thua trong cuộc chiến và bị trục xuất khỏi thiên đường, và bị đày xuống địa ngục. Chúa đã biến vẻ đẹp của Lucifer, điều mà ông ngưỡng mộ nhất ở bản thân thành xấu xí. Và do đó, thiên thần tốt đẹp một thời trở thành sinh vật hèn hạ, phẫn nộ mà chúng ta gọi là Satan. Lucifer đã sa ngã vì tội lỗi tồi tệ nhất, kiêu ngạo, dẫn đến cảm giác tự cao về quyền lực và quyền lợi được thổi phồng của ông ta. Vào thế kỷ 13, nhà thần học Thomas Aquinas đã giải thích chi tiết về những gì ông gọi là các mối tội đầu trong bộ tổng luận thần học. Trong đó ông coi kiêu ngạo là tội tồi tệ nhất trong tất cả các tội lỗi. Vì kiêu ngạo mà một người trở nên dễ mắc phải 6 tội kia, do đó kiêu ngạo là kẻ xúi dục, là đầu mối dẫn đến các điều dữ. Tuy nhiên, ngày nay nhiều người dường như khuyến khích sự tự hào, chúng ta tôn vinh những người khoe khoang về thành tích của họ. Và mạng xã hội đầy rẫy những cá nhân liên tục đăng bài về cuộc sống phi thường của họ. Và không chỉ tự hào về thành tích, chúng ta còn tự hào về nơi chúng ta đến từ, quốc tịch nào, ghi trong hộ chiếu của chúng ta như thế nào, chúng ta trông như thế nào, màu da và thậm chí cả giới tính của chúng ta. Nhưng làm thế nào và tại sao kiêu hãnh như vậy lại xấu? Và chẳng phải có những hình thức tự hào tốt hay sao? 7 mối tội đầu là một khái niệm đạo Công giáo thể hiện 7 hành vi vô đạo đức, 7 tội chống lại thánh thần, bản thân và thế giới xung quanh chúng ta. Ý niệm về 7 tội lỗi chết người đã hình thành bởi người cha sa mạc, F.A. Syrios Bantikas. Trong sách Practicos chương 6, ông Evagrius đã liệt kê danh sách các tà kiến như sau: mê ăn, dâm dục, tham lam, phiền não, nóng giận, chán nản, hám danh, tự phụ. Nhưng nó đã xuất hiện từ trước ở Hy Lạp và La Mã, đặc biệt là đạo đức học của Aristotle. Trong thế kỷ thứ 6, giáo hoàng Gregory I đã sửa đổi danh sách của Evagrius, biến nó thành 7 mối tội đầu mà chúng ta đã biết: kiêu ngạo, hà tiện, mê dâm dục, hờn giận, mê ăn uống, ghen ghét, lười biếng. Video này khám phá 7 mối tội đầu theo quan niệm của Công giáo. Và những tội lỗi này có hai gì? Chúng áp dụng như thế nào vào cuộc sống và xã hội ngày nay? Và làm thế nào chúng có thể ảnh hưởng đến hạnh phúc của chúng ta và hạnh phúc của những người xung quanh chúng ta? Và liệu những người ngoại đạo có thể tìm thấy lợi ích từ khái niệm này hay không? Bài viết này đào sâu vào mẹ đẻ của mọi tội lỗi, kiêu ngạo. Khi kiêu hãnh hay kiêu ngạo, chúng ta hài lòng ở một vị trí được cho là cao hơn những người khác. Chúng ta cảm thấy tốt hơn những người khác với tư cách cá nhân hoặc nhóm, vì những đặc điểm và thành tích cụ thể. Chúng ta có thể cảm thấy như vậy vì nhóm sắc tộc chúng ta thuộc về, quốc gia chúng ta sinh ra hoặc thậm chí giới tính. Nhìn bề ngoài, niềm tự hào dường như không tệ lắm. Nhưng nhiều tín hữu Công giáo tin rằng, kiêu ngạo rất nguy hiểm và là con đường dẫn đến điều ác. Sự kiêu ngạo đi trước, sự bại hoại theo sau, và tánh tự cao đi trước sự sa ngã. Châm ngôn chương 16, câu 18. Trước tiên chúng ta hãy khám phá ngắn gọn một số quan điểm của tín hữu Công giáo, như chúng ta đã thấy trong câu chuyện về Lucifer. Theo người Công giáo, kiêu ngạo dẫn đến sự sụp đổ của một người. Ý tưởng chính đằng sau sự nguy hiểm của tính kiêu ngạo dường như là, chúng ta không vĩ đại hơn Thiên Chúa và ngay khi cố gắng vượt lên trên Ngài, chúng ta sẽ gặp rắc rối. Một ví dụ về điều này, chúng ta cũng thấy trong câu chuyện về Adam và Eva, trong đó cũng chính thiên thần sa ngã Lucifer. Giờ đây là Satan chính thức cải trang thành một con rắn cám dỗ yết rằng, bà có thể giống như Chúa nếu bà ấy ăn trái cấm. Một cách giải thích của câu chuyện này là Satan đã cám dỗ Eva, bằng cách gợi lên cảm giác kiêu ngạo của bà thông qua việc không vâng lời Chúa. Bà cho rằng mình biết rõ hơn Thiên Chúa và được cho là giống Chúa thay vì phục vụ Ngài. Theo quan điểm của Công giáo, khi chúng ta kiêu ngạo, chúng ta tin rằng chúng ta tự đủ, như thể chúng ta không cần Chúa và có thể sống không cần Ngài. Chúng ta nghĩ rằng những thành tựu đạt được là do chúng ta làm, trong khi thực sự chúng chỉ là công việc của Thiên Chúa. Giống như Pharaoh kiêu ngạo, từ chối giải phóng dân Israel theo lệnh của Đức Chúa. Pharaoh đáp, Đức Chúa là ai, khiến ta phải nghe lời mà thả cho Israel đi? Ta chẳng biết Đức Chúa.
cũng sẽ không thả cho Israel đi. Xuất Hành chương 5 câu 2. Cuối cùng, bằng cách gửi 10 bệnh dịch thảm khốc đến Ai Cập, Đức Chúa đã diệt trừ sự kiêu ngạo của Pharaoh để ông nhận ra rằng mình không mạnh như ông nghĩ. Một lần nữa, Pharaoh nghĩ rằng mình trên cả Đức Chúa Trời theo một cách nào đó, và ông và người dân Ai Cập đã phải trả giá đắt cho điều đó. Mỗi tấm lòng tự cao đều ghê tởm đối với Chúa, chắc chắn chúng sẽ không tránh khỏi hình phạt. Châm ngôn chương 16 câu 5. Các học giả Công giáo có sự đồng thuận rằng, kiêu ngạo là tội lỗi tồi tệ nhất bởi vì, ngoài các ví dụ trong Kinh Thánh, nó tạo ra mọi tội lỗi khác, như một loại ma túy cửa ngõ dẫn đến các loại ma túy khác. Sở dĩ tính kiêu ngạo dẫn đến các tội lỗi khác là do tư tưởng hơn người. Ví dụ, lòng kiêu ngạo dẫn đến lòng tham vì một người cảm thấy mình có quyền lực nhiều hơn, thường là khiến người khác phải xấu hổ, thấp kém. Một cá nhân ham muốn chỉ coi người khác là đối tượng để sử dụng vì anh ta tin rằng mình xứng đáng với điều đó. Những người đố kỵ cảm thấy họ phải có những gì họ muốn, và không thể chịu đựng được việc người khác có những gì họ nghĩ rằng họ phải có, nhưng không thể. Kẻ háo ăn cảm thấy mình xứng đáng được ăn nhiều hơn mức cần thiết, ngay cả khi những người khác đang đói và lấy đi của họ. Người phẫn nộ tin rằng, trong sự kiêu ngạo của mình, anh ta luôn đúng, và trả thù một cách chính đáng cho những gì anh ta coi là sai trái của người khác. Và cuối cùng, những người lười biếng nghĩ rằng cô ấy quá giỏi để làm việc như vậy, và những người khác có thể làm công việc cho cô ấy. Do đó, trong đạo Công giáo, kiêu ngạo là một tội và là tội lỗi tồi tệ nhất trong mọi tội lỗi. Nhưng chúng ta có thể nói gì về niềm tự hào theo quan điểm của người không theo đạo Công giáo? Nếu chúng ta không tính đến Thiên Chúa, thì kiêu ngạo có gì sai? Một nhạc cụ lên dây, nhưng thích tự chơi hơn vì nó nghĩ rằng nó biết giai điệu hơn nhạc công. C.S. Lewis, một người tự cao tự đại đánh giá bản thân đặc biệt cao so với những người khác. Do đó, anh ta cảm thấy được nâng cao hơn những người khác, và những sai sót của người khác củng cố hình ảnh bản thân bị thổi phồng của anh ta. Giống như nhạc cụ của C.S. Lewis, nó nghĩ rằng mình biết rõ hơn và có khả năng hơn người nhạc công, ngay cả đối với những người rõ ràng có chuyên môn hơn nó. Tại sao ai đó lại tự lừa dối mình bằng cách nghĩ rằng chuyên môn của mình vượt trội trong khi thực tế không phải vậy? Tại sao, đối với người kiêu ngạo, ý tưởng đứng đầu, vượt trội, về bất kỳ cách nào, hình dạng hay hình thức nào, lại quan trọng hơn bất cứ điều gì khác? Một bài báo của John Amogel, đăng trên tờ Tâm lý học ngày nay, khám phá nguồn gốc của sự kiêu ngạo, nói rằng, sự kiêu ngạo thường do lòng tự trọng thấp kém và sự xấu hổ thúc đẩy. Chúng ta cảm thấy tồi tệ về bản thân, đến mức chúng ta bù đắp bằng cảm giác vượt trội. Chúng ta tìm kiếm khuyết điểm của người khác, như một cách để che giấu khuyết điểm của chính mình. Chúng ta thích chỉ trích người khác, như một biện pháp bảo vệ chống lại việc nhận ra những thiếu sót của chính mình. Một người tự hào quá mức cảm thấy thấp kém, tình trạng tâm lý được gọi là ái kỷ, kéo theo một hình thức kiêu hãnh tột độ bắt nguồn sâu xa từ cảm giác thấp kém. Một người ái kỷ cần lòng kiêu hãnh, cảm giác vượt trội của mình để duy trì bản thân trên thế giới, và nếu không có nó, anh ta sẽ gục ngã trước sức nặng của sự kém cỏi, mà bản thân tự cho là kém cỏi. Thật không may, chiến lược đối phó với niềm tự hào thường trở nên phá hoại. Nhưng tính kiêu ngạo cũng thường tế nhị. Ví dụ, chẳng phải chúng ta thích xem các bộ phim truyền hình thực tế, chủ yếu để xem những người trong đó ngu ngốc như thế nào so với chính chúng ta sao? Chẳng phải chúng ta thích ngồi lê đôi mắt về hàng xóm, và các thành viên trong gia đình của họ, chỉ để cảm thấy tốt hơn về bản thân mình sao? Và thế nào về việc loại bỏ những gì người khác làm hoặc nói những điều mà chúng ta không đồng ý? Chúng ta làm điều này ở mức độ nào để thực sự biến thế giới thành một nơi tốt đẹp hơn, và mức độ nào để hủy bỏ văn hóa phát sinh từ lòng kiêu hãnh? Mặc dù niềm tự hào có thể ngụy trang thành một sức mạnh tốt, nhưng nó thực sự có thể khiến mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Trong vòng anh em phải ở cho hiệp ý nhau, đừng ước ao sự cao sang, nhưng phải ưa thích sự khiêm nhường. Chớ cho mình là khôn ngoan. Roma chương 12, câu 16. Mặc dù điều này có vẻ vô hại và được ưa chuộng hơn, nhưng tính kiêu ngạo và hậu quả của nó có thể là vấn đề nan giải. Câu chuyện về nhân vật Narcissus trong thần thoại Hy Lạp là một ví dụ về tác hại của thói kiêu căng. Narcissus ngưỡng mộ bản thân sâu sắc đến nỗi anh ta yêu hình ảnh phản chiếu của mình trong một hồ nước, nơi anh ta trở nên gắn bó đến mức không thể rời mắt được nữa. Anh quên ăn quên uống nên sức khỏe và sắc đẹp
cũng vì thế mà sa sút cho đến khi qua đời. Có nhiều cách giải thích về nhiều phiên bản khác nhau của câu chuyện về Narcissus. Nhưng về cốt lõi, nói cho chúng ta thấy sự ám ảnh về bản thân dẫn đến sự hủy hoại như thế nào. Ngoài ra, nó khiến chúng ta xa lạ với thế giới bên ngoài. Chúng ta có thể thấy điều này diễn ra ngày nay. Nhiều người tập trung vào hình ảnh trên mạng xã hội của họ, hơn là thực sự trải nghiệm cuộc sống, đạt được điều gì đó quan trọng, và duy trì các kết nối có ý nghĩa với những người khác. Ví dụ, nhiều người ái kỷ, nhưng không có khả năng và không muốn cảm nhận tình yêu đối với một người. Anh chỉ có thể yêu bản thân mình. Niềm tự hào của anh ấy đã tách anh ấy ra khỏi thế giới theo cách mà những người kiêu hãnh tách mình ra khỏi những người khác. Amozel nói rằng, sự tự tin và kiêu ngạo thái quá như vậy đã đẩy chúng ta ra xa. Thay vì coi mình như những người bình đẳng, họ thể hiện sự vượt trội đáng ghét khiến chúng ta cảm thấy nhỏ bé. Họ có sở trường khiến chúng ta cảm thấy xấu hổ, mà họ từ chối đối mặt với chính họ. Như vậy, câu chuyện về Narcissus cho thấy lòng kiêu hãnh có thể gây chia rẽ, mà chúng ta cũng có thể thấy lòng tự ái dân tộc có thể chia rẽ các nhóm người. Đôi khi, những sự chia rẽ như vậy là vô tội, ví dụ, trừ một số trường hợp ngoại lệ, trong một kỳ World Cup hoặc Thế vận hội. Niềm tự hào dân tộc có thể là nguồn gốc của sự gắn kết và đoàn kết xã hội, chủ yếu là giữa những người thuộc nhóm. Nhưng nó cũng có thể là nguồn gốc của sự thù địch chống lại nhóm bên ngoài. Chúng ta có thể thấy điều này với sự căm ghét của những người theo chủ nghĩa dân tộc cực đoan đối với các nhóm thiểu số. Và có lẽ ví dụ nổi tiếng nhất trong lịch sử là chủ nghĩa xã hội quốc gia ở Đức trước và trong chiến tranh thế giới thứ hai, không chỉ dựa trên niềm tự hào dân tộc, mà còn dựa trên niềm tự hào về dân tộc của một người. Tương tự như vậy, một số người theo đạo có thái độ thù địch với người ngoài. Sự thù địch đó được gợi lên bởi niềm tự hào, ý tưởng rằng tôn giáo của họ tốt hơn các tôn giáo khác, và điều này khiến họ trở thành những người tốt hơn so với những người theo tôn giáo khác. Trong các tôn giáo, sự kiêu ngạo cũng tạo ra sự chia rẽ giữa các nhóm hoặc cá nhân các tín hữu. Niềm tự hào tinh thần này xoay quanh ý tưởng rằng một người là một tín hữu tốt hơn người khác. Ví dụ, một người Hồi giáo cầu nguyện thường xuyên hơn và do đó cảm thấy mình là một người Hồi giáo tốt hơn người hàng xóm. Hoặc một tu sĩ Phật giáo hành thiền nhiều hơn các tu sĩ khác, và do đó cảm thấy tiến bộ hơn trong con đường Phật Pháp. Hoặc, liên quan đến tội kiêu ngạo, một giáo dân cư xử khiêm tốn hơn người hàng xóm của mình và do đó cảm thấy mình tốt hơn anh ta, điều này tự nó không phải là khiêm tốn. Thay vì chấp nhận người khác, những người kiêu ngạo đặt mình lên trên người khác. Điều này cuối cùng có thể gây ra sự thù địch ở cả hai bên. Giống như Narcissus, kẻ kiêu ngạo khép mình khỏi thế giới, mải mê với sự vượt trội của mình. Tác giả và chuyên gia về Phật giáo Tây Tạng Alan Wallace đã viết, người Tây Tạng nhìn vào một người tự cho mình cao hơn người khác, tin rằng anh ta hơn người khác và biết nhiều hơn, và họ nói rằng người đó giống như người ngồi trên đỉnh núi, ở đó lạnh, cằn cỗi, và không có gì sẽ phát triển. Nhưng nếu ai đặt mình ở vị trí thấp hơn, thì người đó giống như một thửa ruộng màu mỡ. Đối với nhiều người, tự hào về đất nước của mình được coi là một đặc điểm tích cực, bao gồm tình hữu nghị, đoàn kết và lòng trung thành. Đặc biệt tại các sự kiện thể thao lớn, niềm tự hào dân tộc trở nên phổ biến và tăng lên theo cấp số nhân khi đội tuyển quốc gia của một người giành chiến thắng. Chúng tôi đã thắng, chúng tôi là người giỏi nhất. Họ nói như vậy. Có những niềm tự hào còn khiến người khác bật cười. Ví dụ như đưa cờ tổ quốc vào sân vận động của một nước khác, một giải đấu khác mà nước mình không tham gia để tự hào. Nhưng chính xác thì họ tự hào về điều gì? Và bao nhiêu trong số đó là do chính họ làm? Những thứ như quốc tịch và các đặc điểm cơ thể như màu da hoặc chiều cao, số phận đã trao cho chúng ta những thứ này ở mức độ nào, và chúng do chính chúng ta tạo ra ở mức độ nào. Rất có thể, chúng ta đã không tự mình thiết lập các tính năng này. Chúng là sản phẩm của các thế lực không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta. Trước khi sinh ra, một đứa trẻ không chọn quốc gia mà nó muốn sinh ra, cũng không chọn màu da của mình, không biết mình cao hay thấp. Tuy nhiên, vì một số lý do, mọi người có xu hướng tự hào về những đặc điểm này, như thể chúng là do chính họ tạo ra. Họ cảm thấy được nâng cao hơn những người khác dựa trên những gì không phải do họ làm. Tôi là người nhà của ông kia, bà nọ. Tôi đã từng gặp ông chủ tịch này, tổng thống đó, nhà báo kia, vân vân và mây mây. Không phải là sai khi hài lòng với các thuộc tính cụ thể được ưa thích hơn, nhưng có lý do gì để tự hào không? Trong một bài luận ngắn về lòng kiêu hãnh, nhà triết học người Đức Arthur Schopenhauer đã viết rằng, lòng kiêu hãnh tự nó không xấu, nhưng khi nó không có cơ sở,
thì nó rẻ mạt. Ông ấy lập luận rằng việc từ chối niềm tự hào được thực hiện bởi những người không có nhiều điều để tự hào về bản thân. Ông cũng nhận thấy rằng những người không có thành tựu gì đáng kể sẽ tìm đến các hình thức tự hào, chẳng hạn như niềm tự hào dân tộc, như một sự bù đắp. Tôi trích dẫn, loại tự hào rẻ tiền nhất là niềm tự hào dân tộc, vì nếu một người tự hào về quốc gia của mình, điều đó lập luận rằng anh ta không có phẩm chất nào của riêng mình để anh ta có thể tự hào, nếu không thì anh ta sẽ không nhờ đến những thứ mà anh ta chia sẻ với rất nhiều triệu đồng bào của mình. Người đàn ông được phú cho những phẩm chất cá nhân quan trọng sẽ chỉ để nhìn rõ những gì mà quốc gia của anh ta thiếu sót, vì những thất bại của quốc gia sẽ liên tục hiện ra trước mắt anh ta. Nhưng mọi kẻ ngốc khốn khổ không có gì để tự hào đều chấp nhận như một nguồn tài nguyên cuối cùng, niềm tự hào về quốc gia mà anh ta thuộc về. Anh ta sẵn sàng và vui vẻ bảo vệ nguồn tài nguyên cuối cùng, niềm tự hào về quốc gia mà anh ta thuộc về. Anh ta sẵn sàng và vui vẻ bảo vệ mọi lỗi lầm, và sự điên rồ của nó đến tận răng và móng tay, do đó tự đền bù cho sự kém cỏi của mình. Tự hào về những thành tích không phải của mình là ảo tưởng, điều này khá rõ ràng. Nhưng liệu bao nhiêu thành tựu của chúng ta, những thứ chúng ta đã làm việc chăm chỉ, chẳng hạn như lấy bằng tiến sĩ hay xây dựng một doanh nghiệp thành công, thực sự có phải là của riêng chúng ta? Một tín hữu có thể nói rằng, mặc dù chúng ta đã làm việc chăm chỉ để đạt được những gì mình có, nhưng phần lớn đó là công việc của Chúa, đó là ý muốn của Ngài. Và do đó, niềm tự hào của chúng ta không chỉ vì chúng ta tự hào về những thứ mà cuối cùng không phải do chúng ta làm, hoặc ít nhất, không nhiều như chúng ta nghĩ. Nhưng nếu chúng ta loại bỏ Chúa ra, liệu lập luận này có còn đúng không? Lấy ví dụ, một người trở thành giáo sư triết học. Người này đã phải học tập chăm chỉ, được cấp bằng tiến sĩ, hoàn thành các công trình nghiên cứu, thực hiện một chương trình hậu tài liệu, dạy các lớp học, xuất bản các bài báo, vân vân. Ngay cả Schopenhauer cũng sẽ nói rằng sau nhiều năm vất vả này, vị giáo sư triết học này xứng đáng được tự hào, niềm tự hào của ông là xứng đáng. Ông ấy thậm chí có thể khoe khoang về những thành tích của mình, nói rằng, tôi đã tự mình làm tất cả. Tôi đã đi được xa như vậy là nhờ sự chăm chỉ và cống hiến của mình. Nhưng đến mức độ nào thì niềm tự hào như vậy là chính đáng? Ví dụ, ai trả tiền cho giáo dục của mình? Ai đã giúp anh ấy được nhận vào trường đại học? Ai cho phép anh ta lấy bằng tiến sĩ? Ngay cả khi hầu hết những sự kiện này là do trí thông minh và sự chăm chỉ của anh ta, ai đã cho anh ta trí thông minh trên mức trung bình? Ai đã cho anh ta những hoàn cảnh thích hợp, chẳng hạn như lớn lên ở một đất nước phù hợp, có một gia đình có đủ nguồn lực, có sự giáo dục đã khuyến anh ta học tập, hay nói tóm lại, một môi trường tạo điều kiện thuận lợi cho con đường trở thành một giáo sư? Có phải toàn bộ nền tảng mà thành công của anh ấy được xây dựng là do chính anh ấy làm không? Điều gì sẽ xảy ra nếu anh ta sinh ra là một người nghèo ở một quốc gia thuộc thế giới thứ ba? Liệu trí thông minh và sự chăm chỉ của anh ta có đưa anh ta tiến xa đến thế không? Thành tựu của chúng ta, bất kể chúng ta đã làm việc chăm chỉ như thế nào, phần lớn được xây dựng trên sự may mắn. Chúng ta có thể nói rằng, ngay cả khi không có khái niệm của tín hữu Công giáo về Thiên Chúa, thật hợp lý khi lập luận rằng, chúng ta thường quá tự hào về những thành tích của mình vì vai trò của chúng ta trong đó nhỏ hơn nhiều so với những gì chúng ta thường nghĩ. Đối với một người vô thần, có thể không phải Chúa đã tạo ra những hoàn cảnh và đặc điểm khiến con đường dẫn đến thành công của anh ta có thể thực hiện được. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng số phận đã đóng một vai trò quan trọng trong đó. Một lần nữa, tự hào về những thứ không phải do mình làm là ảo tưởng. Tuy nhiên, chúng ta thường phóng đại vai trò của mình đối với thành tích của mình. Hơn nữa, vì những thành tựu của họ, mọi người có xu hướng cảm thấy vượt trội hơn những người khác, và thậm chí gọi những người có ích hoặc không có thành tích đáng kể nào, ít nhất là trong mắt họ là kẻ thua cuộc. Nhưng làm thế nào là hợp lý để cảm thấy tốt hơn người khác khi, rất có thể, tổng số hoàn cảnh không thuận lợi hơn cho người đó? Đừng có kiêu hãnh với các cành đó. Nếu bạn kiêu hãnh thì hãy nhớ rằng không phải bạn chống đỡ cái rễ, nhưng là cái rễ chống đỡ bạn. Roma chương 11, câu 18. Có phải kiêu ngạo thực sự là tội lỗi tồi tệ nhất và là cửa ngõ dẫn đến nhiều tệ nạn tốt hơn, nên tránh bằng mọi giá? Hay quan điểm của tín đồ Công giáo đối với sự kiêu ngạo là quá phiến diện, nghĩa là sự kiêu ngạo cũng chứa đựng những yếu tố tích cực? Không phải lúc nào chúng ta cũng coi niềm tự hào là một đặc điểm xấu. Trong một số trường hợp, niềm tự hào là một khái niệm tích cực nếu chúng ta coi đó là
phản ứng cảm xúc tích cực đối với thành công của một người hoặc cảm giác hài lòng với hoàn cảnh của một người. Nhưng nếu chúng ta coi niềm tự hào là sự kiêu ngạo, tự phụ và cảm giác vượt trội, thì đó là một khái niệm tiêu cực. Schopenhauer phân biệt giữa kiêu hãnh và hư danh, và tôi xin trích dẫn. Kiêu ngạo hoạt động từ bên trong, đó là sự đánh giá trực tiếp của chính mình. Hư ảo là mong muốn đạt được sự đánh giá cao này một cách gián tiếp, từ bên ngoài. Nhìn vào thiên thần Lucifer, chúng ta có thể nói rằng ông ta có xu hướng kiêu ngạo hơn, vì lòng kiêu hãnh và cảm giác vượt trội của ông ta quá mức, và ông ta mong muốn sự ngưỡng mộ từ người khác bằng cách tạo ra một ngai vàng trên các vì sao và tiến hành chiến tranh để thiết lập sự thống trị của mình. Tuy nhiên, niềm tự hào vẫn là một cảm xúc phức tạp. Đối với một số người, đó là gốc rễ của mọi điều ác. Đối với những người khác, nó không hoàn toàn xấu. Ví dụ, để tự hào về thành tích của một người, những người khác sẽ nói rằng hầu hết mọi người phóng đại vai trò của họ liên quan đến thành tích của họ, phần lớn là do hoàn cảnh bên ngoài như Chúa, theo quan điểm của Công giáo. Và vì điều đó, niềm kiêu hãnh là không chính đáng. John A. Mosel lập luận rằng niềm tự hào không phải là một dạng giá trị bản thân lành mạnh, bởi vì nếu chúng ta đánh giá dựa trên thành tích hoặc hình ảnh bản thân, thì nó dựa trên một nền tảng mong manh. Thay vào đó, chúng ta có thể thay thế niềm tự hào bằng nhân phẩm. Tôi trích dẫn, giá trị bản thân chân thực và ổn định hơn, dựa trên việc xác thực hay thừa nhận từ bên ngoài, để có được khẳng định và đánh giá đúng bản chất của chúng ta. Giá trị bản thân là một chức năng của việc sống có nhân phẩm, tồn tại ngoài bất kỳ thành tích nào. Thành tích là phù du và có thể trở thành một cái bẫy. Nếu quá nhiều sự chú ý mà chúng ta dành cho việc hoàn thành những điều lớn hơn và tốt hơn để cảm thấy tốt hơn, thì chúng ta sẽ trở nên nghiện các nguồn thỏa mãn bên ngoài. Vậy bạn nghĩ như thế nào? Có phải niềm tự hào là xấu? Hay có những mặt tốt để tự hào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới đây. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn vì đã xem.